Đấy, bắt đầu chuẩn bị ceremony làm lễ ở nhà thờ. Đó. Quan khách tới đủ, đầy đủ quan khách hết. Gia đình. Mới tới hả? Mới tới hả? Phải không? Thôi Đây là gặp sinh viên đây. Phía bên này. Sinon, on va rentrer derrière la mariée. Est-ce que tu peux te confier ma bouteille, s'il te plaît? Merci. J'arrive, je vais la récupérer tout à l'heure. Ah, ok. Tu peux aller sur la chaise. Oui, oui. Ok. À, chào anh. Dạ. Chào anh. Chào chị. Dạ. Đây, cô dâu này. Felicitation Mai Hương hả con? Mà. đi đi sao con kìa. Rồi. Có mà, có, tại nó mới mở ra. Xong rồi cha. Rồi lên. Con đứa cái đứt hả? Đó, bên trong nhà thờ. Đây là bên trong nhà thờ. Đó. Rồi bây giờ là đi vào bên trong. Đó. Sao quá? Oui, ça va et toi? Tôi là nhân vật quan trọng không? Quan trọng nhất là bà bác. Quá khỏe bà bác. Khỏe con. Dạ. Con Lâu quá không gặp bác. bác là bây giờ bề gặp. Dạ. Khuyên con gì kiểu đó. Ở Chào bên chị. Mỹ Quan. À, chị ở bên Mỹ Quan. Dạ đúng rồi. Dạ đúng. Dạ. Không Không. nhớ đâu, chắc là lúc đó còn nhỏ rồi. Dạ. Con gì kiểu con cũng về là con đi kiểu. Rồi, ở vậy Mấy chục năm cũng gặp. lâu dễ sao không gặp. Cái này là phía bên này là đàn trai phải không? Đàn gái. Bên đàn gái. Nhà mình đó, nhà già. À, đây bên này là đàn gái. Thì mà lập cái kênh YouTube mà quay xong muốn cô bỏ lên trên đó để cho cái tên để đi coi. Đó. Đây là phía bên này là đàn gái. Đó. Này là đàn gái, kia đàn trai. Đó, đây là bà ngoại của cô dâu. Bà ngoại. Còn chị đây là dì của cô dâu. Dạ. Dì của cô dâu. Đây là cậu của cô dâu. Em mở của cô dâu. Đây là bà của cô dâu. Chị Loan là chị Tông cô của cô dâu. Còn này là anh rể của chị Loan, rể chị nè, là anh của cô dâu. Đây là vợ của chị của chị Loan. Muốn bỏ lên YouTube muốn rồi cho cái kênh cái tên rồi. nào nhìn đâu thấy định lên trong lớn còn nhỏ khỏi không có đi. Đâu là
Thì sao? Rồi xí, mình quay, đâu có sao. Hồi nãy cậu chồng không biết đâu. Bây giờ là cô dâu chú rể vô nhà thờ, đi trước là cha. Bây giờ garçon d'honneur.
Lecture de la première lettre de Saint Paul à l'autre pour moi. J'aurais beau parler toute la langue de la terre et du ciel, si je n'ai pas la charité, s'il me manque un mot, je ne suis qu'un cuivre qui résonne, une cymbale retentissante. J'aurais beau être prophète, avoir toutes les sciences, les mystères et toute la connaissance de Dieu, et toute la foi jusqu'à transporter les montagnes. S'il me manque un mot, je ne suis rien. J'aurais beau distribuer toute ma fortune aux infamés, j'aurais beau me faire brûler de livres, s'il me manque l'amour, je ne serai rien. L'amour prend patience. L'amour dans service. L'amour ne jalouse pas, il ne se vante pas, ne se confie pas d'orgueil. Il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche pas son intérêt, il ne s'emporte pas, il n'entretient pas de rancune. Il ne se réjouit pas de ce qui est mal, mais il trouve sa joie dans tout ce qui est vrai. Il supporte tout, il fait confiance en tout, il espère tout, et il endure tout. L'amour ne passera jamais. Parole de Seigneur. Seigneur, bénisse tous les
c'est en faisant la volonté de mon Père qui est aux cieux. Ainsi, celui qui entend les paroles que je dis là et qui les met en pratique est comparable à un homme prévoyant qui a construit sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents ont dévalé, les vents ont soufflé et se sont abattus sur cette maison. La maison ne s'est pas écroulée car elle était fondée sur le roc. Et celui qui entend de moi ces paroles sans les mettre en pratique est comparable à un homme insensé qui a construit sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents ont dévalé, les vents ont soufflé, ils se sont abattus sur cette maison, et la maison s'est écroulée, et son écroulement a été complet. Lorsque Jésus eut terminé ce discours, les foules restèrent frappées de son enseignement, car il les enseignait en homme qui a autorité, et non pas comme leurs scribes.